Hai đội chơi, mỗi đội 2 thành viên, một nghệ sĩ Việt Nam kết hợp với một người bạn đồng hành nước ngoài, xuất phát cùng một thời điểm. Điểm xuất phát của đội này là đích đến của đội kia. Mỗi đội chơi sẽ được cung cấp một tấm bản đồ hành trình, một cuốn từ điển để có thể vượt qua những rào cản về ngôn ngữ và một chiếc xe máy Yamaha Novo SX. Với những vật dụng này, hai đội chơi sẽ cùng trải qua những trải nghiệm kỳ thú trong cuộc đua tài hấp dẫn, vượt qua rào cản ngôn ngữ và văn hóa. Mỗi ngày, một đội chơi đều phải hoàn thành số km quy định bằng xe máy. Nếu đảm bảo quãng đường quy định hàng ngày, đội chơi sẽ ghi được 10 điểm. Nếu cả hai thành viên của đội cùng đồng hành hết quãng đường quy định nói trên, sẽ được thưởng thêm 5 điểm. Mỗi thử thách nhiệm vụ của chương trình đưa ra đều kèm theo số điểm nhất định. Vào cuối mỗi ngày, đội chơi phải thực hiện 2 phần thử thách cố định, kiểm tra độ hiểu ý giữa hai thành viên. Nếu hai thành viên trong đội có câu trả lời phỏng vấn khớp nhau, đồng thời có sự phối hợp ăn ý với nhau trong việc hoàn thành các nhiệm vụ, được 20 điểm. Nếu chưa có phối hợp ăn ý, mỗi thành viên đưa ra lời phàn nàn, đội bị trừ 10 điểm. Kiểm tra ngôn ngữ, học ít nhất 10 từ mới ngôn ngữ của bạn đồng hành. Nếu cả hai thành viên đều xuất sắc nhớ chọn 10 từ được 10 điểm. Khi hai đội cùng về đích, đội nào có tổng số điểm tích lũy của cả hành trình cao hơn sẽ giành chiến thắng chung cuộc và giành giải thưởng của chương trình trị giá 50 triệu đồng. Ngay đầu ngày thi đấu chính thức thứ tư, một thông tin không vui đã đến với Khương Ngọc khi người bạn đồng hành của anh, cô người mẫu xinh đẹp và dễ thương Chikako Watanabe đưa ra lời đề nghị được rời khỏi hành trình vì lý do sức khỏe không đảm bảo sẽ ảnh hưởng đến kết quả chung của đội. Đây là một điều đáng tiếc bất khả kháng bất ngờ xảy ra không chỉ đối với Khương Ngọc mà cả với ekip thực hiện chương trình. Với sự ra đi này của Chikako, cả hai đội cùng phải dừng chân lại một ngày để chờ đón người bạn đồng hành tiếp theo của Khương Ngọc, Julia Beren, cô sinh viên người Đức đang theo học ngành văn hóa phương Đông tại Hà Nội. Cùng với sự xuất hiện của thành viên mới này, hai đội chơi đã bước vào ngày thi đấu đối kháng cam go và thú vị với các nội dung đua thuyền kayak, đua xe công thức 1, lặn biển tìm mật thư tại đảo Khỉ và cuối cùng là cuộc đua sinh tồn tại hòn đảo suối Hoa Lan thuộc thành phố biển Nha Trang xinh đẹp. Trong nội dung đua thuyền kayak, đội của Minh Triệu và Nacho đã xuất sắc chiến thắng trong nội dung thi đơn nam và đơn nữ và giành được 5 điểm cho mỗi lượt. Nhưng qua tới vòng đua phối hợp nam nữ, một chút bất cẩn đã để họ thua đội Khương Ngọc và Julia. Kết thúc nội dung thi đấu đầu tiên, hai đội có kết quả hòa với 10 điểm cho mỗi bên. Trong nội dung đua xe công thức 1, việc chưa quen với nhịp độ của ngày thi đấu cũng như sự thận trọng với tốc độ của Julia đã khiến cho đội của cô có tổng thời gian chạy xe của cả hai thành viên bị trội lên rất nhiều so với cặp đôi đối thủ. Kết quả của nội dung thi này là thêm 10 điểm nữa đã được thêm vào trong bảng tổng điểm của Nacho và Minh Triệu. Ngay sau đó, hai đội chơi đã cùng tiến tới vòng thi mạo hiểm tiếp theo, lặn biển tìm mật thư. Chỉ có 2 trên tổng số 20 chiếc chai được giấu dưới dạng san hô, chứa chỉ dẫn tới nhiệm vụ tiếp theo của chương trình. Trong vòng thi này, hai đội đã có một cuộc rượt đuổi sát sao trong suốt thời gian thi. Với thể lực và sự nhanh nhạy của mình, Khương Ngọc đã nhanh chóng tìm ra chiếc chai chứa mật thư về cho người bạn đồng hành. Nhưng rất không may, trong khi quá trình lấy ra thì mật thư của họ đã bị rách nát gần hết. Về sau đối thủ khoảng 1 phút nhưng với sự khéo léo của mình, Minh Triệu cũng đã giúp cho đội mình có được mật thư còn nguyên vẹn. Kết thúc vòng thi này, đội Khương Ngọc ghi thêm được 20 điểm, còn đội Minh Triệu cũng bám sát sao với 15 điểm. Sau đó cả hai đội chơi cùng di chuyển đến đảo suối Hoa Lan để bước qua vòng đua sinh tồn. Cả hai đội sẽ phải tự bắt và kiếm các nguyên liệu có trên đảo để nấu được một bữa cơm với những món ăn mà chương trình yêu cầu. Lần đầu tiên phải nấu một bữa cơm ngoài trời trong điều kiện khá hoang sơ và thiếu thốn đã gây khó khăn và vất vả rất nhiều cho các thành viên, đặc biệt là Nacho và Julia. Hoàn thành bữa cơm chỉ sớm hơn đội của đối thủ chưa đầy 1 phút, nhưng cũng đủ giúp Khương Ngọc và Julia giành được chiến thắng trong vòng đua cuối của ngày thi đấu đối kháng này và được thêm 20 điểm, trong khi đội Minh Triệu đành ngậm ngùi với 10 điểm. Cũng trong ngày thi đấu đối kháng này, những khác biệt về quan điểm sống và văn hóa giữa Minh Triệu và Nacho đã có dịp bùng phát khiến hai thành viên xảy ra bất đồng lớn vào cuối ngày, khiến cho mất đi 10 điểm quý giá trong phần đánh giá độ hiểu ý giữa hai thành viên. Trong khi đó, mặc dù mới là ngày đầu tiên gặp gỡ và cùng thi đấu, nhưng Khương Ngọc và Julia lại có một ngày thi đấu khá hiệu quả với sự phối hợp nhịp nhàng, bổ trợ những khiếm khuyết cho bạn đồng hành của mình, đem lại cho họ trọn vẹn 20 điểm trong phần thi hiểu ý. Kết thúc ngày thi đấu thứ tư, đội Khương Ngọc Julia ghi thêm được 70 điểm, còn đội Minh Triệu Nacho ghi được 55 điểm. Với kết quả này, đội Khương Ngọc và Julia đã một lần nữa vượt lên dẫn trước với 305 điểm. Liệu kết quả này còn có thể thay đổi thế nào trong ngày thi đấu thứ 5? Tôi đang đứng ở thành phố Nha Trang xinh đẹp và hiền hòa, với một bãi biển trong lành và êm đềm. Có điều khác biệt của ngày hôm nay so với những ngày khác đó là hôm nay tôi đã có Julia. Julia sẽ đi cùng với tôi trong hành trình ngày hôm nay, thì chúng tôi sẽ được cộng thêm 5 điểm thưởng. So how are you today? I'm good. And you? Em nghĩ là sau cái ngày hôm qua là một ngày dài.
mình đã kịp lấy lại sức rồi đúng không? Hôm nay mình sẽ tiếp tục chuyến hành trình, không biết là mình đi đâu đây. Nhiệm vụ của chúng tôi ngày hôm nay đó là các bạn hãy tìm đến đầu nguồn của con suối Đan Kia, huyện Lạc Dương, Lâm Đồng. Trong thử thách đầu tiên của đội mình, Phương Ngọc và Julia sẽ được cung cấp sẵn những dụng cụ cần thiết để tạo thành một chiếc bè chuối. Sau đó, họ sẽ phải dùng chiếc bè chuối này để di chuyển và tìm đến đích, nơi có cây nêu chứa những chỉ dẫn đến nhiệm vụ tiếp theo. Nhiệm vụ này có tổng số điểm là 20 điểm. Đội sẽ ghi được 5 điểm nếu hoàn thành chiếc bè chuối. Nếu cả hai thành viên đều dùng chung chiếc bè di chuyển thành công đến điểm đích và tìm được cây nêu sẽ có thêm 15 điểm. Nhưng nếu chỉ có một thành viên sử dụng bè thì đội chỉ có thêm 10 điểm. Ngày hôm nay bạn sẽ phải đi từ Nha Trang đến Lạc Dương 135 cây số. Rồi sau đó chúng ta sẽ đi tiếp nữa. Rồi bây giờ chúng ta hãy đi lên đóng bè chuối để kết thúc nhiệm vụ thứ nhất để chuẩn bị cho nhiệm vụ thứ hai. Bạn hãy đến làng gốm Bầu Trúc thuộc xã Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận. Trong nhiệm vụ này, Minh Triệu và Nacho sẽ phải vượt qua 140 km để đến làng gốm truyền thống Bầu Trúc và tìm thấy nhà nghệ nhân Đàng Xem để xem thử thách nào đang chờ họ phía trước. Hôm nay mình sẽ có một chuyến hành trình rất là dài. Tổng quãng đường di chuyển trong ngày của họ lên tới 300 km. Chính vì vậy, nếu đội quyết định thực hiện toàn bộ quãng đường này bằng xe máy, họ sẽ có thêm 10 điểm thưởng từ chương trình ngoài số điểm có cho phần di chuyển hàng ngày. Ok, let's go. Hôm nay mình có bạn đường rồi nha. Bạn đường của mình rất là hợp ý. It's very dangerous, like this, like cross, we have to honk. I love it, man. Finally, I can drive fast in Vietnam. I love to drive motorbike. I drive motorbike in Spain, and in Vietnam, you never can drive too fast, especially in Ho Chi Minh. It's too dangerous. And this bike, when you are in the road and you go 60, 70, 80, it's a very good bike. I love it. Quý vị thân mến, quý vị có thể cảm nhận đây là nắng. Đây là điểm giao nhau của nhiệt độ và khí hậu. Ở đây chúng ta có thể cảm nhận được cái nóng và cần nhích một tí thôi. Di chuyển một tí, di chuyển tới đây. Đây, chúng ta có thể cảm nhận được cái lạnh. Đây là lúc mà mình sử dụng những cái thứ đồ này đây để mình bảo vệ cổ họng của mình khỏi sự thay đổi khí hậu. Bây giờ thì chúng tôi đã sẵn sàng chạy. Dạ đi. Kiên. Tới nơi rồi. Đây là thác cái này có vẻ là không khả quan lắm rồi. Thì chỗ này chắc tiêu rồi. Cô ơi, cô cho con hỏi là hình như là cái đoạn này là gần cái nhà của nghệ nhân Đằng Xem rồi đúng không cô? Còn xa không cô hả? Xem này. Nhà có bảng màu xanh không cô? Đằng Xem. Dạ. Dạ, cảm ơn cô nhiều. Dạ con chào cả nhà. Dạ con tới con tìm nghệ nhân Đằng Xem, không biết là có đúng nhà này không ạ? Dạ đây là bạn con Nacho, người Tây Ban Nha. Con là Triệu. Hôm nay tụi con nhận được thử thách của chương trình Bạn Đường Hợp Ý á.
tìm được chú để nhận cái nhiệm vụ tiếp theo. Thì không biết là chú giao cái nhiệm vụ như thế nào cho tụi con. Mời ngồi đây miếng sau nữa. Dạ, cảm ơn chú. We take a seat first. Chú làm gốm sứ bao lâu được rồi chú? Gốm này là gốm truyền thống lâu đời. Dạ. Dạ, lần đầu tiên con tới một cái cơ sở mà kinh doanh gốm sứ như thế này. Nhưng mà gặp mưa nhiều thì Wow, đẹp. How she can do it? We have a envelope. Oh, really? Cảm ơn chị nhiều. Nhiệm vụ chính thức đầu tiên trong ngày của Minh Triệu và Nacho là trong vòng 1 tiếng đồng hồ, cả hai thành viên sẽ phải cùng nhau học và tự mình lên hình được chiếc bình gốm bảo trúc theo mẫu. Sản phẩm cuối cùng của đội sẽ được nghệ nhân đàm xem đánh giá. Nếu sản phẩm được đánh giá ở mức khá, đội sẽ được 100% số điểm. Nếu loại trung bình sẽ chỉ có 60% số điểm. Nếu không hoàn thành việc lên hình thì sẽ không được điểm. chú chỉ hướng dẫn cho con cái cách tạo dáng. Dạ. Đấy, còn cái việc làm là cái đó là do con làm. Dạ. Dạ. Trước khi làm để có nguyên liệu mình làm mình phải đạp đất xong mình mới đưa lên nặng cái hình. Dạ. Đây là thử thách đầu tiên trong số 3-4 thử thách cho nên là chúng ta phải nhanh lên. I think the river is okay because it doesn't look so deep. But the things over there make me a bit scared. Lần đầu tiên đây. Lần đầu tiên mình I will. Mình nghĩ chắc mình vô mình làm lần là được luôn. Are you sure we're gonna eat this? Don't worry, I will do this. Don't worry. Có gì đâu, bình thường mà. Đối với con ngọc là bình thường, không có gì là khó khăn hết. Nếu như trong trường hợp nếu như chúng ta làm bè ở đây, nó sẽ thui xuôi theo dòng nước kia thì nó sẽ rất nguy hiểm. Tại vì cái bè nó sẽ bị nước đập cho nên là mình phải bỏ qua cái thác này. Julia. Yes. If we do the bow here, it's not good when you cross the river like cross the storm. Yeah. You cannot hang up. You can move. Oh yeah. Thời gian của các bạn là 60 phút và 60 phút của các bạn đã bắt đầu. Now you have to look the hand inside. The technique of how she's. I know, but still need to get here first. Do you know how to make this? No, I will assume you will know. Không biết nhưng mà thôi kệ ráng đi. Không biết mình buộc sao nữa cho nên là mình chỉ cần biết là bây giờ là cái quan trọng nhất của mình đó là cho nó chắc chắn. Chứ còn bây giờ ngồi mà xem nó buộc thì cũng không phải là lúc. Tại bây giờ cũng hết thời gian rồi. Cho nên là mình phải tranh thủ thời gian để mình còn những thử thách sau nữa. Because the more the better. If you have 2 knots, it's safer than 1 knot. And he's stronger. Cái vấn đề nó không phải là cái mối nối mà vấn đề là cái liên kết giữa cái của 3 cái liên kết này luôn. Thì nó phải giữ được cái thuyền, nó phải giữ được tất cả những cái cây chuối này. Thì như vậy á thì cái một con én không thể nào làm lên mùa xuân được, cho nên là nó phải kết hợp cả 3 cái này thì may ra nó mới giữ được cái bè. Chỉ có một cái mối nối mà tốt á thì cũng chẳng làm được gì đâu. And
worried because I'm hungry. Not because of the boat. I'm worried that I die of hunger. Cannot. Where's the bamboo? Cannot. Cannot. How you think? Move. Cannot. It's weird. No. It's not strong enough. I will go along. No. Okay. But what now with the hands to... What she was doing? She put the hand inside and she was... asked me to kiss it, so I'm kissing it. And then you asked me to do nothing. After. Hả? You do it before? Rachel đã có kinh nghiệm làm cái này rồi mà nãy giờ chị không biết. I'm an artist. I paint, I do sculpture, music, fashion, design. Thì có thể là nếu như mà Rachel không bị thương ở tay, không làm được á, thì chắc là đội dự xong trước thời gian quy định. Because the boat is not strong enough for two people. If two people would be on the boat, it would sink. So Rob decided to go alone. I think both is a bit annoying, but I think at the boat it's worse because you're getting wet. Đây là cây nêu. Như vậy trong thử thách đầu tiên này, cả hai thành viên chưa hề có kinh nghiệm nhưng cũng đã rất cố gắng trong việc hoàn thành chiếc bè chuối và có được 5 điểm. Tuy nhiên, việc chiếc bè chỉ đủ sức chở một mình Phương Ngọc đã khiến cho đội mất đi 5 điểm. Kết thúc nhiệm vụ này, đội Phương Ngọc và Julia đã có thêm được 20 điểm trên tổng số 25 điểm. Thời gian dành cho các chị đã hết. Một người nghệ nhân thành thạo người ta mới làm 15 phút. Nhưng mà đối với mấy bạn thì người ta đã cho thời gian là 60 phút. Gốm này nó coi như vậy thì nó rất khó. Gia đình con nhà nghề học 6 tháng mà mấy bạn đã tạo được như thế này. Cảm thấy là một quá trình coi như là cũng rất là cố gắng. Bởi vì ở đây là mấy em đã tạo hình được một cái dáng bình thôi. Nhưng nếu mà nói về bình cho nó chuẩn mà không chỉnh nữa thì không có. Bây giờ cái mức này nếu mà đứng về góc độ tức là để mà làm ban giám khảo cho nó chính xác nữa, đây là cái mức trung bình thôi, chưa có đạt khá được. Chúc mừng hai bạn đã cùng trải qua nhiệm vụ tại làng gốm Bầu Trúc. Tổng số điểm dành cho đội Minh Triệu và Nacho nếu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ là 25 điểm. Như vậy, mặc dù họ đã rất cố gắng trong việc học và tự lên hình chiếc bình gốm, nhưng việc thiếu đi một chút khéo léo và may mắn đã khiến họ không có được trọn vẹn toàn bộ số điểm, mà chỉ có được 15 điểm cho chiếc bình gốm được đánh giá ở mức trung bình.
Nãy giờ em có thấy con ngựa vằn là chạy qua đây. Đi tới chiều cũng không đến nơi luôn hả? Em không thấy ngựa vằn. Đây là thử thách tiếp theo của anh chị. Chúc anh chị may mắn nha. Cảm ơn em. Các bạn hãy tìm đến khu du lịch Bầu Trắng. Nhiệm vụ 2. Với nhiệm vụ này, đội Minh Triệu và Nacho sẽ phải tiếp tục di chuyển 80 km để đến với Bầu Trắng, một trong những thắng cảnh đẹp nhất tỉnh Bình Thuận, để thực hiện việc hái đủ 30 đài sen trong vòng 30 phút. Với số đài sen này, Minh Triệu và Nacho sẽ đem chúng đến gặp ông Nguyễn Quả, giám đốc khu dịch vụ xe mô tô trên cát để nhận nhiệm vụ tiếp theo. Nếu trong thời gian quy định, đội chơi hái đủ số sen yêu cầu sẽ được trọn vẹn 20 điểm. Nếu cùng thời gian đó đội được trên 20 đài sen sẽ chỉ được 10 điểm và 5 điểm nếu số đài sen là 15 chiếc trở lên. Các bạn hãy tìm đến núi Lang Biang. Hãy tìm đến núi Lang Biang, tìm hai chú ngựa không yên như trong hình và chủ của chúng là anh Trung, lấy những vật dụng cần thiết để chụp được 3 tấm hình đúng với những tấm hình mẫu mà chương trình cung cấp. Nếu tìm được hai chú ngựa và chụp được cả 3 tấm hình y như trong mẫu, đội chơi sẽ có trọn vẹn 20 điểm. Nhưng nếu chỉ có một tấm không đạt yêu cầu thì với mỗi tấm hình đúng đội chơi chỉ ghi được 5 điểm. Our task, go to Lang Biang and find the horse like this, without the seat horses, and take 3 pictures like this, and like this. Okay. Okay. Let's see. That looks like fun. That's good. I mean, 5 points are not too much, and we can make it better in the next challenge. But I'm really happy with 20 points. Chúng tôi đã tìm đến núi Lang Biang theo đúng như yêu cầu của chương trình. Bây giờ việc tiếp theo là tìm một chú ngựa, tìm hai chú ngựa không yên. Bây giờ chúng ta sẽ đi, không để mất thời gian nhiều. Yeah, we have many tasks to do one day. Crazy. What are they thinking about? Anh ơi, cho em hỏi. Em đang tìm em ngựa này với em ngựa này. Nó vừa phi lên trên này này. Phi lên nào? Lên trên đồi hả anh? Không biết trên đồi hay là 150. Trên này anh. Rồi, cảm ơn anh nhiều nha. Bực mình. Đang có cái chỗ đẹp gì phải đi tìm con ngựa. Lâu lâu mình đi tới một cái chỗ đẹp vui tung tăng hớn hở thì phải đi tìm một cái bè hay là một cái nhiệm vụ gì đó, xong rồi làm nhiệm vụ xong lo chạy rượt, không có kịp thưởng thức cái cảnh đẹp. Do you think we have to go Over there. over there? On the right. No. No, we couldn't go up there. I will recheck and do another task. You cannot go there by walking or running. Wait for me. Theo suy luận logic của mình, con ngựa không thể nào xuống đây được tại vì nó sẽ ăn hết rau. Em ơi, nãy giờ em có thấy con ngựa vằn là chạy qua đây không? Không hả? Cái đường mà đi lên trên cái đồi đằng sau là đi đường nào? Đi tới chiều cũng không đến nơi luôn hả? Nãy giờ có ai thấy con ngựa vằn là chạy ngang qua không? If you go until evening, you didn't come, you won't come. Julia, come here. Rồi lên đi. Hò. Okay, if you want, they stop, just hò. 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 Anh Trung đúng không anh? Nó tên gì anh? Jumbo. Tụi em có một cái nhiệm vụ là tụi em phải chụp hình với Billy với lại Rambo.
ngồi không có yên. Thì tháo yên rồi. Thì dạ tháo yên xong rồi mình chụp 3 kiểu nha anh, 3 kiểu giống gì nè. What's up, bro? Khi mà mình cầm hai cái cương vậy á thì hai bé này sẽ không có chạy. Bây giờ hai bạn là phải treo chiếc xuồng này và mấy xe bên kia và hái đủ 30 xe. Sau khi hái đủ các bạn có thể ra dấu hiệu vào bên trong đây. Okay, move your hand, move your left hand, and Yeah, but I have to keep. yeah, don't worry. Move. Now, first you move your body to the left a little bit. To the left, I have to go there. Yeah, but you have to move to the left. Move like this. But I have to put my leg Yes, out. yes, and you move left, not right. That's left. To the left. That's the left. Yeah, but you move your body there. But that's the right. Yeah, move your body to the left and then, yeah, like this. Move. We think we can do it. It was just like really a few seconds where the horse was shaking her head, and I was not scared that she would run away. I was just scared that I get down and have to climb on the horse again, not that she would run away. Wow. Do you have to sit on this side? No, I have to. Okay, move your body to the left. Left back. Lotus is my favorite flower. It's a very symbolic for Buddhism, and I love to have the opportunity to row in this garden. Beautiful. Oh, oh. Oh. Ah. Okay, give it. Oh. Okay. Keep your hand. Okay. Come on. Right. Come on. Ah. Come on. Okay, go. Come on. Oh. Okay. Okay.
Chúc mừng các bạn đã hoàn thành nhiệm vụ với thời gian là 29 phút 30 giây. Cảm ơn anh. Yeah, we got it. Kinh nghiệm từ cuộc đua thuyền kayak ngày hôm trước tại Nha Trang đã khiến cho thử thách này trở nên khá dễ dàng với đội của Minh Triệu và Nacho. Cuộc dạo chơi trong bò sen không chỉ đem lại sự thư giãn thoải mái như họ tâm sự mà còn đem về cho họ trọn vẹn 20 điểm trong nhiệm vụ thứ hai này. Cái thử thách lần này giống như là một phần thưởng cho hai đứa sau những cái thử thách rất khó vậy đó, tại vì nó giống như là một cái khoảng thời gian mà để nghỉ ngơi, để thư giãn. So I think we did great job, but the next step we need to collect 30 lotus and we need to look for Mr. Mr. Hua. We need to look for him and then he will give us the next challenge today. How many you get? 10, 20. 20 already? Ok, vậy thì bây giờ hai đứa tụi mình sẽ đi gặp anh Quảng đi. Rồi, chuẩn bị chụp anh ơi. Anh chụp liền. Rồi, em. 1, 2. Rồi, ok, chụp. Vừa rồi là em chụp 3 kiểu. Hai người nắm tay ngồi một bên và cuối cùng là hai người ngồi chung. Vậy thì bọn em đã hoàn thành nhiệm vụ đúng không anh? Một chút bối rối lo lắng ban đầu của Julia khi phải di chuyển và tạo dáng trên lưng ngựa không làm ảnh hưởng tới kết quả cuối cùng của đội khi đã có người bạn đồng hành ga lăng và nhiều kinh nghiệm như Khương Ngọc. Ba tấm hình giống mẫu đã đem về cho họ trọn vẹn 20 điểm. This mission, it was good because this time I also did something, and he helped me up, which was really nice, gentleman. Today I feel a bit bad because with the boat thing he went alone, but yeah, we still got the points, so it's okay. My feeling peaceful Why? Why peaceful? because I enjoy so much driving the motorbike this morning. It relaxed me a lot because I had to be very concentrated and then I don't think about anything. I just focus on driving and then arrive here and get into this garden of lotus that are very symbolic for me. And we had an amazing peaceful day with you also, which that Thank shows you. So that finally, I'm still one part in your story. then I want to say also that I was very unfair with Minchiu yesterday because after some hurting and when I finished the diving and I was bleeding, as a Spanish I lost my mind a little bit and I got a little bit angry. And she was there in that moment, so she got the anger that was supposed to go to all the production people, and unfortunately she had to taste that bad taste of my character and personality that I'm not proud of that sometimes. Tụi mình chỉ hơi hiểu lầm một xíu thôi, because we misunderstand a little bit. That's why. No. Love Minchiu, xin lỗi, forgive me. Okay, if you want to say sorry, Yes, we gotta win. we will win. After we did, Okay. I'm sure that Trời ơi, cô gan quá. 50.000. Ưu ái thì nó bị cao. Okay, go. I love motor cars. Don't make us lose points, because we get so many lotus.
là anh Quả phải không? Dạ, em là Minh Triệu, đây là Nacho. Theo như nhiệm vụ của chương trình á, thì tụi em phải mang đến cho anh là 30 cái đài sen, anh là anh kiểm tra. Dạ. Nhưng mà tụi em đã làm sẵn luôn là cái trái tim này là tặng anh. Mong là anh sẽ ưu ái và chấm điểm cao. Thì không biết là bây giờ cái nhiệm vụ tiếp theo anh giao cho tụi em như thế nào, không biết là có khó lắm không? Trên đỉnh đồi có một cái lá cờ đỏ. Dạ, em thấy rồi. Thì bạn xuất phát từ đây và đi vòng đó xuống đây. Dạ. Trong 3 lần đua. Nhiệm vụ lần này dành cho Minh Triệu và Nacho là đua xe mô tô trên cát. Trên đỉnh ngọn đồi cát phía trước mặt, hai người chơi đã có điểm đích đến được đánh dấu bằng một lá cờ. Nhiệm vụ của Minh Triệu và Nacho là phải thực hiện 3 vòng đua đơn nam đơn nữ và phối hợp trong thời gian quy định là 6 phút. Một vòng đua được tính khi mô tô chạy tới đỉnh đồi, vòng qua ngọn cờ và quay lại điểm xuất phát. Hoàn thành cuộc đua mô tô này trong thời gian quy định là 6 phút, đội chơi sẽ có thêm 15 điểm. Từ 6 phút 1 giây đến 7 phút sẽ có 10 điểm và từ 7 phút 1 giây đến 7 phút 30 giây sẽ là 5 điểm. Quá thời gian trên, đội sẽ không có điểm. You need to drive so hard, so fast I will. when we're together and when you try on your own. Because I'm not so sure that I'm good at driving this. Yeah. Okay. No problem. We need to win this challenge. We will. Yeah. You see, Yeah, that's Easy. why I changed my mind. okay. The car yesterday, yeah, I feel good. Các bạn hãy tìm đến nhà cô Nguyễn Thị Huệ Ở địa chỉ 14B/33 Trịnh Hoài Đức, phường 11, thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng. Đi tìm hiểu nghề trồng hoa. Tại đây chủ nhà sẽ cho hai bạn biết nhiệm vụ tiếp theo là gì. Chúng tôi vừa với chụp hình với ngựa xong. Bây giờ đi tìm nhà của chị Nguyễn Thị Huệ, số 14B/33 Trịnh Hoài Đức, phường 11, thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, để nhận thử thách, chắc là cắt hoa hay trồng hoa hay tỉa hoa gì đó. Nhanh. Vu. Dạ. Là bọn em tới đây và bọn em gặp anh, rồi sau đó tìm hiểu về Trồng hoa. Dạ đúng rồi, nhà mình trồng hoa ở đâu vậy anh? Trồng hoa dưới vườn thôi. Tới nơi rồi. Wow. Wow. Con chào cô. Dạ. Chào mừng các bạn đến với nhiệm vụ thu hoạch hoa. Với nhiệm vụ này, Phương Ngọc và Julia sẽ phải cùng thi thu hoạch hoa cúc với thợ cắt hoa chuyên nghiệp Phạm Văn Minh và thợ bao đóng gói chuyên nghiệp Nguyễn Ngọc Duy. Sau 10 phút học kỹ thuật cắt và đóng gói, hai đội sẽ thi đấu trong vòng 30 phút. Đội nào có số bó hoa hoàn thiện nhiều hơn sẽ là đội chiến thắng. Đây là nhiệm vụ mang tính chất được ăn cả, ngã về không dành cho đội chơi này. Nếu chiến thắng người thợ của chương trình, đội chơi sẽ có thêm 20 điểm, nhưng nếu thua họ sẽ phải ra về với bàn tay trắng. Đâu, chú Minh đâu, anh Minh đâu? Đây hả? Dạ. Gì đây? Đó, được, đối thủ này nặng ký. 12 tuổi. 12 tuổi. Vô đây, hai đối thủ, vô đây. Mình nhìn nhau. Rồi. Hai luống này. Trời ơi, cô gan quá. Cô dám giao hai luống này cho hai người này 30 phút mà cắt bụi khu này luôn. Bông này giờ bó là 4 cây, cái nào nhỏ thì bỏ 5 cây. Normally 4, but it's so small, 5. Bông này cắt đi cho nó đều. Có nghĩa là nó phải bằng nhau. Dạ, bằng cái mặt bông. Xem hay. Bây giờ cô sẽ biểu diễn một phát một xong thi luôn, khỏi tập. Thế mới ghê. Giật lên. Pull. And pull. And pull. And gather. And cut. That's all. Rồi dây thun. Rồi bỏ đi con, bỏ bớt cái mặt bông vô nó hơi to. We have to separate and clearly the duty to everyone. First, you have to pull and cut and like this, pull, and then we pack it later. Okay, it will take wait 20 minutes for pull and cut and
10 minutes for pack. Yeah. If we notice that it's not going well, then we still can switch. Yeah. Okay. Then after that, So we both know the way. yeah, Then we okay. are alone, I think it's gonna be easy. Okay. Thời gian cho các bạn bắt đầu. Okay, go. Right, stay right. I feel excited. I love motor cars. I will do my best because up to the power is with this finger, and it's the finger that I have damage. So let's see. Đã bao nhiêu năm trong nghề rồi? 3 năm hả? Rồi, chơi đi. Yeah. Bắt đầu chưa? Rồi. You make it! It's only 5 minutes and 57 seconds. Yeah. Điều đó đồng nghĩa với việc 15 điểm nữa được thêm vào bảng tổng điểm của họ. Đây đúng là một ngày thi đấu rất thành công của đội chơi này. We have a chance to win at the final. I'm confident, still hope. I hope. Anh vẫn rất là I tự have tin giành chiến thắng, nhưng mà để xem sao. But also still the lucky also influence because today could be raining and then maybe you have problems with this. Yeah, you're right. You never know. Looks easy, everything looks easy, but luck has been in all this week very, you know. Tóc. Tom. Ốc. Tom. No, follow me. One by one, step by step. Ốc. Ốc. I don't know if it's the sound, but I don't know if it's a P, T, or M. No. It sounds a mix. Tom, Tom, Todd, Todd, Todd. 2, 3, tôi đếm cọc. 6, 7, 8. Cho bỏ. 32 rưỡi là 65 đó. 2, 3, 4, 5, 6,
27. 27 rưỡi. Đó. Đội Phan Văn Vinh là chiến thắng, còn đội Cơ Ngọc là không có được số điểm. Một chút lơ là trước đối thủ nhỏ tuổi của mình đã đem lại cho đội Khương Ngọc và Julia một kết quả đáng tiếc. Dù sau đó họ đều ra sức nỗ lực hòng bứt phá, xin chia buồn với Khương Ngọc và Julia khi họ không ghi được điểm nào trong nhiệm vụ này. Yeah. We drive 230 kilometers today already. So now if we drive more 70 kilometers, so it means we make 300 kilometers today. Chị đã có một cái cuộc trao đổi ngắn với Nacho. Bây giờ từ địa điểm này mà về tới La Ghi, địa điểm dừng chân tiếp theo á, thì còn 70 cây nữa, nhưng mà chị với Nacho quyết định là sẽ tiếp tục đi xe. Bonus. Thấy không? Nacho vẫn còn sung lắm, cho nên chị nghĩ là bọn mình sẽ đạt được chỉ tiêu ngày hôm nay là 300 cây, không vấn đề gì cả. Như vậy, sau 3 nhiệm vụ và việc hoàn thành toàn bộ quãng đường phải đi di chuyển trong ngày, tính đến lúc này đội Minh Triệu và Nacho có 75 điểm và đội Khương Ngọc có 50 điểm cho ngày thi đấu thứ 5 và số điểm tương ứng trên bảng tổng điểm là 375 và 355. Nhưng kết quả cuối cùng sẽ còn thay đổi sau 2 phần thi thử thách ngôn ngữ và đánh giá độ hiểu ý giữa các thành viên. Và có lẽ là bây giờ sẽ không có đợi lâu nữa, bây giờ mình sẽ bắt đầu kiểm tra từ vật đi. Let's So see. now you ready? Sure. First word for you, San. As we have been in the Muine, cat. The first word, to eat. Comer. Comer. Very good. Julia sẽ nói tiếng Việt và Phương Ngọc sẽ dịch ra tiếng Đức. Bè chuối. Banana and floss. Lạn biển. Thao khẩn. Tôi nghĩ cái đấy là từ tiếng Đức cũng là với thao khẩn. How about cow? Bo. Hungry. Umbre. Good. Chicken. Ga. Rain. Lluvia. Xì dầu. Clear, more clear. Xì dầu. Yeah, that's right. Soya sauces. Đào bắp. Đào bắp. No, đào first. Đào bắp. Đào, một. Đào bắp. Oka. Chocolate. Chocolate. Lovely word. It's raining. Lluvia. Yeah. Last word of this long break goes straight. Ditang. And the last word, hot, but related to food. Caliente. Caliente. Dê nướng. Curritan Sega. Yes. Curritan Sega. Curritan nướng. Curritan là nướng. Sega là yeah. Anyway, tomorrow, even we don't do the language challenge, I think that I will keep learning. I got the habit now, so I think that if I keep with the 10 words every day in 1 year, finally I can be able maybe to speak Vietnamese. Today has been an amazing, sunny, beautiful day that I love it and helped me to relax and help me to think a little bit about all these days and all the experience, and I'm very happy every time my memories come to all the old days, all the past days, and all the challenge and all the things that happen. Because when you are playing the show, you cannot think too much because you want to play at the moment and you want to do your best. But later you have more time to think about what you do, what you experience, and also the relation with Minh Chiu. Today I could finally remove the bandage thanks to Minh Chiu that take good care of me. Quãng đường di chuyển của nhóm tụi mình hôm nay á, là nó hơi dài so với thường ngày, cho nên cái phần đó nó cũng làm cho đội mình hơi mệt mỏi.
Nhưng mà thử thách ngày hôm nay thì rất là thú vị. Trong suốt quá trình tham gia những cái thử thách đó thì có cảm giác như là Nacho muốn thay đổi một số cái khiếm khuyết nhỏ của mình để gây ra một cái ảnh hưởng không tốt cho cái số điểm của Triệu và Nacho ngày hôm qua. Có lẽ là ảnh cảm giác hơi có lỗi, cho nên hôm nay thấy ảnh thay đổi theo chiều hướng rất là tích cực. Và Triệu thấy là có lẽ là mình cũng hơi có phần gọi là khó tính đối với người bạn đồng hành này. Một người bạn đường hoàn hảo nó không có nghĩa là hai người phải cùng đồng quan điểm, nhưng khi mà hai người phối hợp lại với nhau sẽ cho ra một kết quả tốt hơn. Và Triệu nghĩ là ngày hôm nay, cái kết quả hôm nay đã chứng minh được cái điều đó. Một quãng đường dài di chuyển cùng với những thử thách thú vị đã giúp cho Nacho và Minh Triệu có thời gian nói chuyện nhiều hơn. Một màn xin lỗi lãng mạn tại bầu trắng đã giúp hòa bình trở lại với cặp đôi này và thêm 20 điểm nữa trong phần đánh giá độ hiểu ý của họ, nâng số điểm tổng trong ngày lên 105 điểm. I still have a really good feeling. Like when we sit on the motorbike, he's asking every 10 minutes if I'm okay and if I need anything. And he's always, when I look a bit lost, he's always taking over the lead. So it's really cool. I just felt a bit sorry that I didn't do my best in the first challenge. Like I had really difficulties with pulling the rope tight and he had to do it again. And I felt a bit sorry for that. And I think he was also a little bit annoyed then of me, but it got fine afterwards. And now what is really cool, like we like some of the same kind of music. So on the motorbike we're singing together all the time and that. Mặc dù số điểm cho các nhiệm vụ trong ngày không khả quan lắm, nhưng sự lạc quan vẫn hiện diện khá rõ ở đội chơi này. Không một lời phàn nàn về nhau, khá hợp nhau trong tính cách và sở thích, đặc biệt là trong âm nhạc. Sự xâm đầu hiệp này của họ xứng đáng được trọn vẹn 20 điểm trong phần đánh giá độ hiểu ý. Như vậy đây có thể nói là một ngày thi đấu khá thành công của đội Minh Triệu và Nacho khi họ đều ghi được điểm tuyệt đối trong hầu hết các nhiệm vụ. Ở nhiệm vụ đầu tiên thiếu một chút may mắn và khéo léo khiến họ chỉ ghi được 15 trên 25 điểm với chiếc bình gốm chưa được đẹp lắm. Tuy nhiên, ở cả hai nhiệm vụ tiếp theo tại bầu trắng, treo thuyền hái sen và đua xe mô tô, họ đều xuất sắc đạt điểm tối đa là 20 và 15 điểm. Mặc dù quãng đường dành cho họ hôm nay rất dài, tới hơn 300 km, nhưng với sự quyết tâm cao độ của Minh Triệu và Nacho, họ không chỉ giành được điểm cho việc di chuyển bằng xe cùng nhau hàng ngày và còn được thưởng thêm 10 điểm từ chương trình. Sau những ngày thời tiết thuận lợi, đây có vẻ là một ngày khó khăn cho đội của Khương Ngọc và Julia khi họ bắt đầu phải thực hiện chuỗi thử thách tại khu vực Cao Nguyên Đà Lạt. Ở thử thách đầu tiên, mặc dù đã rất cố gắng để hoàn thành chiếc bè chuối, vượt suối đến điểm yêu cầu, nhưng việc chiếc bè chỉ chở được một người đã khiến cho đội chỉ ghi được 15 trên 20 điểm. Ở thử thách tiếp theo, cưỡi người chụp hình, họ cũng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ này và có thêm 20 điểm. Ở nhiệm vụ cuối cùng, khi cắt và gói hoa, mặc dù đối thủ của họ chỉ là hai cậu bé, nhưng Khương Ngọc và Julia cũng đã phải chịu thua một cách thuyết phục và ngậm ngùi ra về với 0 điểm. Có một người bạn luôn đồng hành từ Nha Trang, Lạc Dương, Đà Lạt đã đem lại thêm cho Khương Ngọc 15 điểm cho nhiệm vụ di chuyển trong ngày. Nhắc Tào Tháo là tới liền. He's calling. Let's see how they did. Tào Tháo ơi, vừa mới nhắc là Tào Tháo đến liền. Tao gái đoàn kết về ủng nghị mà người ta gọi mình là Tào Tháo. Ngày hôm nay chắc bọn em không cãi nhau đâu mà làm việc rất tốt đúng không? Nếu vậy thì anh đoán cũng gần đúng rồi. Em nghĩ là có thể tốt hơn nữa. Bây giờ đó em với Nacho rất là thắc mắc không biết là anh xoay sở với cái bạn đồng hành mới của anh như thế nào? Hai người có ổn không? tuyệt vời, tuyệt vời. Nói chung là hoàn toàn là hai bạn rất là hợp ý với nhau mà. Quay lại bây giờ anh xin thông báo với em biết là hiện giờ đó Khiêm tốn sau ngày hôm nay, bọn anh chỉ có làm được 2 thử thách và 2 thử thách đó rớt lên rớt xuống, té lên té xuống. ngày hôm nay thử thách của em là được nhiêu điểm? Thử thách của em ngày hôm nay thì tụi em được 105. Nhưng mà sao? Tổng số điểm của em cho tới thời điểm này là 405. Của anh là bao nhiêu? Bây giờ bọn anh đang 390 điểm. Đâu có thua đội em là bao nhiêu đâu mà lo. Bây giờ anh phải có thua tới 15 điểm nữa và anh phải suy nghĩ lại. Cho em gửi lời Nhắn gửi lời hỏi thăm của em tới bạn đồng hành của anh. Chị Gia cũng nghe lời chúc của em rồi. Rồi chúc hai người ngủ ngon.
Như vậy một lần nữa một cuộc luận ngược dòng ngoạn mục lại tiếp tục diễn ra. Đội Minh Triệu và Nacho có được 405 điểm, vượt lên 15 điểm so với đội của đối thủ. Nhưng với những diễn biến bất ngờ liên tục xảy ra trong ngày thi đấu vừa qua, khiến chúng ta không thể đoán trước được điều gì. Minh Triệu, Nacho hay Khương Ngọc và Julia, ai sẽ chiến thắng trong ngày thi đấu quyết định và giành giải thưởng trị giá 50 triệu đồng của bạn đường hợp ý? Tất cả còn là ẩn số. Hãy tiếp tục chờ đón ngày thi đấu cuối cùng trong hành trình đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh, Đà Lạt vào lúc 22 giờ ngày 3 tháng 2 năm 2013 trên HTV7.